chăng một đóa hoa vô ưu ngàn năm mới nở, một đấng giác ngộ đại từ đại bi, vừa chuyển kiếp lâm phàm ở thế gian. Bên Ấn Độ tại thành Ca Tỳ La Vệ, cả muôn loài mừng Phật đản sinh. Bóng tối lui dần rạng rỡ ánh quang minh, hoa bất diệt nở thơm lừng trên nhân thế. Ngàn hoa đua nở mừng vui, bình minh soi sáng nơi nơi, nghe tiếng giang trên không trung, mừng cho khắp trong nhân loại. Trần gian có đấng từ bi, tìm ra chân lý màu linh dẫn dắt quần sinh thoát qua bờ trần luân. Này người ơi, vui lòng cho bần đạo hỏi, vì sao thần dân khắp nơi ở thành Ca Tỳ La Vệ này đều hân hoan vui vẻ, múa hát tưng bừng? Dạ thưa ngài, cách đây khoảng 9 tháng, hoàng hậu Maya đã có một giấc mộng lành, và bây giờ đức bà mới vừa hạ sanh một thái tử thật là xinh đẹp. Đức vua Tịnh Phạn hân hoan vui vẻ cho mở tiệc ăn mừng. Dạ, ngài có thấy không? Đó, tất cả thần dân đều vui mừng ca hát, tưng bừng như lễ hội. Thì ra là như thế à? Không uổng công ta lặn lội từ xa đến đây. Dần dương soi sáng trần gian, vườn lâm tỳ ni muôn ánh lung linh. Thôn ngát bảy đóa sen tươi nở ra đón chân Đức Phật, hào quang sáng khắp trời mây. Thần dân ca hát mừng vui, hoàng cung rợp bóng cờ qua đón đấng thượng đi. Hoàng vạn tuế, vạn vạn tuế. Cậm miệng lệ, các khanh hãy bình thân. Đội ơn thánh thượng. Nhờ hồng phúc của tiên đế mà Sơn Hà xã tắc này được bình yên. Dân chúng lạc nghiệp âu ca, khắp nơi đều thái hòa xinh đẹp. Hỡi tất cả thần dân trăm họ trong thành Ca Tỳ La Vệ, hôm nay hoàng hậu đã hạ sinh thái tử thật khôi ngô tuân kiệt. Vậy ta truyền lệnh cho khắp muôn dân, mở tiệc vui mừng
Ôi con ta dắt ngọc mình vàng, trang nghiêm đức hạnh nhân từ, cốt cách phi phàm, ta mừng qua ái hậu ơi. Dạ thần kiếp đây cũng hạnh phúc, thấy an lạc trong lòng, như hoa sen nở rộ, tâm tánh nhẹ nhàng, không đắm lụy trần gian. Ái hậu ơi ta cảm ơn hậu nhiều, vì sanh cho ta được một hoàng nam. Thái tử con ta khí phách hơn người, hy vọng sau này sẽ nối nghiệp hoàng gia. Dạ, muôn tâu thánh thượng, có một vị đạo sĩ tên là A Tư Đà xin được vào ý kiến. Đạo sĩ A Tư Đà, xin mời vào. Tâu dân. Dạ muôn tâu đại vương, hạ thần là A Tư Đà, từ rừng sâu núi thẳm lặn lội đến đây để xin được ra mắt và đoán tướng cho thái tử. Đạo trưởng A Tư Đà, ta đã nghe danh của ngài từ lâu, thật là hân hạnh cho hoàng gia khi ngài đến đây để đoán tướng cho thái tử. Dạ tâu đại vương, thần có nghe người dân trong thành nói rằng hoàng hậu trước đây có một giấc mộng lành. Vậy hôm nay hạ thần muốn nghe kể lại giấc mộng đó, tâu đại vương. Được. Này ái hậu, Dạ vậy ái hậu hãy kể giấc mộng năm xưa cho đạo sĩ nghe về giấc mộng lành, hầu đoán tương cho con mình làm như mai sau. thưa đại vương, nhớ lại năm xưa thiếp xin lệnh quân vương, xá tội phạm nhân, bố thí cho dân nghèo, xin gieo trồng nhân đức, không màng đến lợi danh. Rồi một đêm tiếp mơ giấc mộng lành, khi tỉnh mộng rồi lòng vẫn thấy lạc ngang. Thần thiếp mơ thấy từ trên không trung nhạc trội hoa rơi, vang lừng thôn ngát. Có bạch tượng 6.000 quân thêm đỏ sen hồng tươi đẹp. Rồi bạch tượng từ không trung bỗng đi thẳng vào bên hông phải của thần thiếp. Khi tỉnh cơn mơ thấy an lạc vô cùng, thiếp cảm thấy an vui, tâm tánh nhẹ nhàng. Khi tỉnh giấc mơ khuya phòng còn thơm mùi hương lạ, và trên trời tiếng nhạc vẫn trôi du dương. Đây là giấc mộng lành thiếp đã kể với quân vương, và hôm nay giấc mơ kia đã báo điều sự thật. Thiếp đã sinh một hoàng nhi nhân hậu, ôi diễm phúc thay cho hoàng tộc dương triều. Nghe hoàng hậu kể giấc mộng lành, thần vui mừng khôn xiết.
và chắc rằng hoàng hậu đã hạ sinh được một bậc vĩ nhân, tài đức song toàn, nhân loại chẳng ai bằng. Nếu ở kinh thành sẽ là một vị chuyển luân thánh dương trị vì thiên hạ, còn nếu xuất gia tu hành sẽ thành bậc giác ngộ cao siêu. Giờ hạ thần xin được diện kiến và đoán tướng cho thái tử. Hay lắm, hay lắm. Này Ái hậu, Dạ. Ái hậu hãy bồng thái tử ra để đạo sĩ đoán tướng cho Hoàng Nhi nhé. Tuân mệnh. Ôi, thái tử thật trang nghiêm phước tướng, tỏa sáng ngời vẻ mặt từ bi. 32 tướng tốt uy nghi và 80 vẻ đẹp phương phi thoát tục. Ồ, một chữ vạn hiện ngay trước ngực. Đây đúng là đấng đại giác lâm phàm, cứu chúng sanh thoát biển luân trầm, đưa nhân loại sang bờ giác ngộ. Dạ, trước điện ngọc thần xin khải tấu rằng sau này thái tử trưởng thành sẽ xuất gia rời khỏi kinh thành, vào núi Thẳm để tìm chân lý. Tâu đại vương thần xem rất kỳ, thái tử sau này đắc quả Như Lai, khắp vũ hoàng có một không hai. Sao thái tử sẽ lập nên đạo ca? Ôi trẫm nghe qua mấy lời của đạo sĩ mà lòng lâng lâng vui sướng vô cùng. Nhưng vừa rồi sao ngài cười hớn hở trước bể rồng, rồi bỗng chốc lại chan hòa ngấn lệ. Đại vương ơi, thần cười đây là mừng cho nhân thế, vì đức từ bi sẽ tìm ra chân lý, dẫn dắt nhân sanh vượt biển luân hồi. Bậc giác ngộ đản sinh ơi hỡi muôn loài, cõi thế gian khách chi nhà lừa, kiếp con người sinh diệt khổ đau. Thương cho đời chưa tỉnh giấc chim bao, nên lăn lộn giữa ba đào sống dày. Nay cõi ta bà có Phật đản sinh, diện kiến bậc vĩ nhân nên thần mừng cho nhân thế. Nhưng tại sao vẻ mặt của đạo sĩ lại âu sầu thảm khốc? Chắc có chuyện buồn xảy đến với hoàng gia chăng? Tâu đại vương, thần khóc đây là vì thấy đời mình sao bất hạnh. Chẳng bao lâu thần vĩnh biệt dương trần, không được nghe lời dạy của Đức Khiêm Từ. Ôi
ẩn tu nơi rừng núi, chỉ mong cầu giải thoát từ sanh. Nhưng đến bây giờ gối mỏi chân rung, sau khi chết sẽ thọ sanh vào cõi vô sắc, sẽ không được nghe những lời Thế Tôn chỉ dạy. Tuổi phận mình nên lã cha lễ sâu sơi. Muôn tâu đại vương, đại vương là vị vua anh minh tài đức, nên chẳng có chuyện gì xảy đến với đại vương và thái tử đâu. Thần xin chúc mừng cho đại vương và cho cả nhân loại, sau này sẽ được nghe những lời của Thế Tôn chỉ dạy mà thoát nẻo luân hồi. Thôi, thần xin tạm biệt. Trẫm xin đa tạ công ơn của đạo sĩ, vì đã tận tình đoan tướng cho con ta. Này hỡi các quan văn võ, hãy mở kho lương mà bố thí cho dân nghèo, xả tội phạm nhân, để mừng ngày thái tử con ta mới vừa đản sinh nhé. Truyền bãi triều. 7 ngày sau khi sanh thái tử, hoàng hậu Maya rời bỏ dương trần. Dứt nghiệp duyên phước đức trọn phần, nên hoàng hậu thác sanh về cõi trời đao lợi. Có bà dì được tuyển vào cung nội, thế mẹ hiền để chăm sóc thái tử Tất Đạt Đa. Thái tử trưởng thành, vua lo lắng ưu tư, sợ thái tử sẽ xuất gia tầm đạo cả. Dạ, thần thiếp xin kính chào đại vương. Kìa, ái hậu Ma Ba Xà Ba Đề, có việc chi mà vội vã tìm ta? Hãy tâu qua cho trẫm đây được rõ. Muôn tâu đại vương, thần thiếp nghe các quan báo lại rằng đại vương cứ âu sầu buồn bã, nên thiếp vội đến đây thỉnh an đại vương. Ai hậu ơi, làm sao ta vui được khi nhớ những lời tiên đoan năm xưa. Trước bể rồng vị đạo sĩ đã trình thưa, khi thái tử trưởng thành sẽ xuất gia tầm chân lý. Đại vương ơi, xin hãy giữ gìn long thề. Thái tử con ta là người tài ba xuất chúng, chắc mai sau làm rạng rỡ vương triều. Thái tử con ta đức hạnh nhân từ, đại vương có biết không, con mình thông minh tài trí, văn võ song toàn, nhưng từ tốn khiêm cung. Các thầy dạy khen rằng thái tử chẳng học mà thông, các kinh vệ đà con ta đều thâm đạt. Các vũ nữ đêm ngày ca hát, nhưng thái tử con ta chẳng thấy vui lòng. Hậu ơi, đó là điều mà ta lo nhất. Nơi chốn cung vàng nệm ấm chăn em, ta đã
xây thêm những điện ngọc nguy nga, nhưng cũng không chuyển xoay được lòng thái tử. Hậu còn nhớ năm xưa khi lễ hạ điện tưng bừng vui vẻ, mới 9 tuổi đầu mà thái tử đã thiền quán công phu. Khi thấy muôn loài mảnh được yêu thua, thái tử đã ngang ngầm cho nhân tình thế thay. Lòng của trẫm vừa thương vừa cảm phục trước vẻ đẹp trang nghiêm thanh tịnh của con mình. Không biết rồi đây có giữ được cánh phượng hoàng ở nơi đài cát, hay phải đứng lặng nhìn cánh phượng bay xa. Một mai thái tử xuất gia, hoàng cung lạnh lẽo lòng ta ưu sầu. Các quần thần thấy ta lo lắng, đã luận bàn nên mau lập gia thất cho con ta. Chỉ có lưới tình mới ngăn thái tử xuất gia, nên ta đã cho mở cuộc thi tuyển sắc đẹp đó ai hậu. Thần thiếp nghe có nàng Gia Du Đà La xinh đẹp, thái tử đã vừa lòng và còn tặng chuỗi ngọc cho công chúa phải không, thưa đại vương? Đúng như vậy đó ai hậu. Nhưng công chúa là cành vàng lá ngọc, con của vua Thiện Giác. Vua Thiện Giác bảo rằng muốn cưới được công chúa thì thái tử con ta phải thi tài hùng anh, và chút nữa đây sẽ thi tài môn đấu kiếm. Ta chỉ sợ đề bà Đạt Đa còn ôm lòng oán hận. Dạ, con trẻ xin thỉnh an phụ vương và mẫu hậu. Ồ, đừng lên, con yêu quý của ta. Con quả thật là tài ba xuất chúng, đã chiến thắng đề bà Đạt Đa, Nang Đà và A Nậu Đà La trong cuộc thi bắn tên, cưỡi ngựa và đấu kiếm. Giờ chỉ còn một trận đấu kiếm với đề bà Đạt Đa nữa thôi. Cha mẹ mong con hãy nên cẩn thận. Dạ, con sẽ cố gắng để làm vui lòng phụ vương và mẫu hậu. Dạ, muôn tâu thánh thượng, có công chúa Gia Du Đà La xin được vào yết kiến. Được, mời công chúa vào. Tâu dân. Dạ, con là Gia Du Đà La, xin kính chào đại vương và mẫu hậu. Trẫm miệng lễ công chúa hay bình thân. Dạ, xin đội ơn đại vương. Hôm nay Khanh đến đây để tiếp tục xem cuộc thi tài hùng anh phải không? Dạ, đúng như vậy thưa đại vương. Theo con thấy, thái tử là người tài trí, văn võ song toàn, nhân từ, đức hạnh. Thần thiếp xin kính chào thái tử. Xin chào công chúa Gia Du Đà La. Thái tử ơi, thiếp thấy trong lòng vui vẻ hân hoan, thật là diễm phúc cho Gia Du Đà La được quen với thái tử tài ba. Thiếp cảm ơn chàng đã tặng sâu chuỗi ngọc, thiếp xem đây là bảo vật trên đời, sẽ nhớ mãi ơn chàng. Không có gì đâu hỡi công chúa ơi, nàng xứng đáng với kỷ vật ta trao. Vì nàng thanh cao phẩm hành nhân từ, như lá ngọc cành vàng. Ta với nàng tâm đầu ý hiệp, như quen biết đã từ lâu. Đại vương ơi, thiếp thấy thái tử và công chúa
là trai tài gái sắc, thật xứng lứa vừa đôi. Trẫm cũng nghĩ như Ái hậu vậy đó. Thái tử và công chúa thật là tâm đầu ý hiệp. Thái tử Đề Bà Đạt Đa Gia Lâm. Dạ, thần là Đề Bà Đạt Đa, xin được đấu kiếm cùng với Thái tử Tất Đạt Đa để phân thắng bại. Được, trẫm chuẩn tấu. Này Thái tử Tất Đạt Đa, chắc ngươi vui lắm khi thắng ta trong trận bắn tên và thi cởi ngựa. Thưa Thái tử Đề Bà Đạt Đa, thắng lợi thì bị oán thù, thất bại thì bị đau khổ. Nhưng vì theo quy định của đức vua Thiện Giác, và tôi muốn làm vui lòng mẹ cha, nên tôi mới thi đấu. Chứ thật tình tôi muốn sống một cuộc đời hòa hiếu an vui. Hỏi này Thái tử, tuy ta đã thua trong trận chiến vừa rồi, chẳng qua là do ta sơ suất mà thôi. Và hôm nay ta đòi lại món nợ này. Ngươi hãy nên đề phòng cho cẩn thận, lưỡi kiếm ta vốn thiệt vô tình. Nếu chẳng may thái tử lụy mình, thì đừng có trách Đề Bà sao chẳng nương tay. Những lời nhủ khuyên tôi xin đa tạ, mãi mãi chúng ta vẫn là bạn thâm tình. Cùng xuất thân ở hoàng tộc vương triều, thì đâu luận vì việc thắng hay thua. Thôi, ngươi đừng tỏ vẻ ra là người khiêm tốn, mà làm cho lòng ta càng thêm căm tức. Ta nhớ lại năm xưa, ngươi cũng tỏ ra là người nhân hậu, đã cứu sống con thiên nga mà ta đã bắn rơi. Thật căm tức biết bao, chim trời mà ta bắn được, vậy mà ta lại thua khi đâu lý với người. Ta hận trong lòng suốt mấy năm qua, nỗi căm hờn đang ở đầu kiếm của ta. Nè, hãy rút kiếm ra hỏi thái tử Tất Đạt Đa nhân hậu, chuyện cũ năm xưa ta phải tính cho xong. Hỡi người ơi, con chim thấy cung tên còn giật mình hoảng sợ, muôn thú gặp bẫy liền chạy lánh xa. Tất cả muôn loài đều có mạng sống như ta, cũng biết đớn đau khi bị lột da cắt cổ. Thôi đi, người chớ nên nói nhiều lời nhân nghĩa nữa, hãy đỡ đường kiếm của ta. Trời ơi, thêm một lần nữa ta đã thua nhục nhã, nỗi căm hờn đã chồng chất thêm, như thể ai cào ai xé nát con tim. Này hỡi Tất Đạt Đa ơi, thù này ta sẽ trả. Trời ơi, bấy lâu nay ta dày công luyện võ cởi ngựa bắn tên, bao người nể phục, mà hôm nay ta lại thảm bại trước quay thân. Giấc mong quyền quy sụp đó tan tành, hận thêm hận chất chồng thêm nữa, nỗi căm hờn ta đành để lại mai sau. Nỗi buồn bao phủ tim ta, trào dân quốc nghẹn lễ hòa sầu đau. Căm hờn như núi non cao,
thù này ta phải trả. Hãy đợi đó. Hỡi tất cả bá quan văn võ, thái tử con ta đã chiến thắng ở đấu trường. Vậy các quan hãy chuẩn bị chu toàn để đón rước công chúa Gia Du Đà La sẽ sánh duyên cùng thái tử con ta đấy nha. Lo. Ngày mai này thái tử Tất Đạt Đa sẽ đi dạo 4 cửa thành, nên đức vua ra lệnh cho tất cả thần dân ở thành Ca Tỳ La Vệ không ai được buồn bã sầu khổ, hãy trang hoàng đường xá cho sạch đẹp để tiếp nghinh thái tử. Lo. Này Sa Nặc, ngươi hãy nhìn xem, muôn hoa sắc thắm, ngàn tía tươi hồng, cảnh thanh bình hạnh phúc ở khắp mọi nơi. Sa Nặc ơi, ta nhìn xem mà lòng thấy an vui. Non nước rạng ngời, đất trời nở hoa, như mỉm cười với ta. Ôi sơn hà gấm hoa, ánh bình minh soi sáng muôn loài. Dần dương như réo gọi, ta tiếp tục lên đường mà tìm hiểu lễ dân. Giang sơn cẩm tú cảnh đẹp quy hoàng, đâu thua gì cung nổi. Nhìn dân chúng an lành, ta hạnh phúc quá Sa Nặc ơi. Bởi đức vua có tánh nhân từ, nên kinh thành lạc nghiệp âu ca. Muôn dân đang dõi mắt theo ngài, mọi người đều quý mến yêu thương. Này Sa Nặc, vừa rồi ta nhìn thấy ở cửa thành phía đông này cảnh đẹp sang giàu, muôn dân no ấm. Sao bây giờ ta thấy những người cơ cực, vất vả nhọc nhằn lấm tấm những giọt mồ hôi vậy Sa Nặc? Dạ thưa thái tử, ở trên đời có người sang
kẻ khó, người phú quý kẻ bần hàn. Đó là chuyện thường, thưa thái tử. Chao ôi! Vậy là bao nhiêu nước mắt và mồ hôi của người dân phải đổ xuống mới có được chén cơm và manh áo. Và kìa, Sa Nặc, hãy cho ta hỏi, người đó tại vì sao tay nương gậy trúc để chống đỡ lưng còng, mắt mờ chân rung, mái tóc vì sao trắng bạc như mây trời. Ta nhìn người rất đôi thương tâm, vì ma hốt da nhân vàng vẻ quá suy mòn, tiêu tụy cả xác thân. Thái tử ơi, đó là một cụ già. Vậy ta có già yếu không, có đau khổ giống như người, vì phải hao mòn xác thân. Thái tử ơi, ngài đừng nên xúc động mà làm cho héo thân vàng. Ai ai sống ở trên đời đều phải chịu cánh già nua. Ta đã hiểu rồi, sự hủy diệt của xác thân sẽ hao mòn theo năm tháng. Thôi, ta hãy qua cửa thành phía nam đi Sa Nặc. Dạ. Kìa, này Sa Nặc, hãy dừng xe lại để ta giúp người kia đang nằm rên la thảm thiết nha. Dạ. Thái tử, xin ngài hãy dừng bước lại, kẻo bệnh lây truyền làm khổ lụy tấm thân. Bệnh à? Bệnh là sao hỡi Sa Nặc? Dạ thưa, bệnh là toàn thân đau nhức, cơ thể rã rời, rên la thảm thiết. Như vậy, bệnh là giống như người này, thân thể rã rời, đau tim cả thân người, da lạnh toát mồ hôi, nằm lăn lộn rên la, mà giọt lệ tuôn xa, tiếng kêu cứu thảm sầu. Ôi đau đớn lòng ta, hỡi này Sa Nặc ơi, chắc ta cũng giống như người nhân sanh sống trên đời, phải chịu cảnh bệnh đau. Thương muôn loài đều phải chịu nỗi đớn đau khi mang xác thân này. Thái tử ơi, ai cũng có lần đau bệnh, nay mạnh lành nhưng chưa biết được ngày sau. Khi bệnh hoành hành thì thân thể đơn đau, và đau bệnh không luận người sang hay kẻ khô. Sa Nặc ơi, bấy lâu nay ta sống nơi lầu son điện ngọc, nào có ai đâu nỗi khổ
quên khổ ở trên đời. Nhưng ánh trăng tròn rồi trăng lại khuyết qua, nở qua tàn trong kiếp phù sinh. Người vương quyền hay kẻ thứ dân sống trong cõi tục đều vương mang khổ lụy. Sa nặc ơi, hôm nay ta nghiệm kỹ, ai cũng như ai một thân khổ trên đời. Thôi, Sa nặc ơi, hãy cho xe qua cửa thành phía tây đi nhé, để ta cảm nhận hết nỗi khổ của nhân sinh, hầu suy gẫm nhân tình thế thái. Kìa, Sa nặc, ngươi hãy nhìn xem, người kia tại sao nằm trên giàn hỏa thiêu, mà thân thể bất động, còn đôi mi thì khép kín vậy Sa nặc? Thưa thái tử, đó là người đã chết, chuẩn bị thiêu thành nắm xương tàn. Thôi để thần đưa thái tử trở lại cung vàng, kéo hát lệ lắng tròn trong mắt ngọc. Ôi mạng sống con người như hạt sương đồng trên cành lá, như bọt nước mây bèo tan hộp hộp ta. Sương trên cành rồi sẽ rụng rơi, dù hàng dương già có ngày cũng sẽ tàn hơi. Thân chốn vùi hay bị quá thiêu, có còn chăng chỉ năm xương tàn. Ôi cõi đời là trò dấu bể, sanh ly cùng tử biệt, mới thấy nhau rồi xa cách muôn đời. Nhìn người đang nằm chết mà lệ ngọc trào tuôn, hỡi muôn loài rồi sẽ về đâu? Ta phải làm sao mới giải thoát luân hồi? Nhìn ánh tà dương dần xây bóng, thôi hãy mau hồi cung nội. Sa nặc ơi, ta quá thảm thương đời. Thôi, hãy qua cửa thành phía bắc đi Sa nặc. Hình như dưới ánh hoàng hôn, ta nhìn thấy có một người mặc chiếc áo vàng, dáng vẻ khoan thai thoát tục. Người đó là ai vậy Sa nặc? Dạ thưa, đó là một vị sa môn. Một vị sa môn à? Thôi, để ta qua đó hỏi những điều mà ta còn chưa rõ nhé. Dạ thưa ngài, ngài có phải là một vị sa môn không? Và tu để làm gì vậy thưa ngài? Dạ thưa ngài, tôi đúng là một sa môn,
Và tu là để tìm ra con đường giải thoát, vượt ra ngoài bể khổ của trần ai. Sống ở đời mà tỉnh giấc mê say, không tham đắm ở trong ngũ dục. Ngài ơi, người tu hành như đóa hoa sen thanh thoát, dương lên khỏi bùn nhơ tỏa hương thơm ngát, mang lại niềm vui cho khắp muôn loài. Thanh tịnh chân tâm an lạc ở trên đời, không ái dục nên không buộc ràng quan trái, chẳng tham cầu nên tâm trí nhàn du. Tháo mở xích xiềng giải thoát tử sanh, và thấm từ bi thương đời đau khổ. Rải ánh từ quang soi đời tâm tối, đưa khách trần gian vượt biển luân hồi. Điện ngọc cung vàng như miếng mồi danh lời, tự phượt thế thằng là bể ái trăm luân. Tôi khuyên ngài hãy nhanh chân tìm ra chánh đạo cứu trần khổ đau. Thưa ngài, giờ bần đạo xin được phép lui gót. Xin chào ngài. Xin đa tạ những lời thanh thoát của ngài. Này Sa Nặc, hãy cùng ta mau phản hồi thành nội nhé. Tâu dân. Thương kiếp nhân sanh lâm buộc ràng, trả vai vai trả nợ vương mang. Nước mắt chúng sanh hơn biển cả, khói sầu nghi ngút khắp trần gian. Dạ, thần thiếp xin kính chào thái tử. Kìa, công chúa Gia Du Đà La, nàng hãy đến đây và ngồi cạnh bên ta nhé. Tất Đạt Đa chàng ơi, em xót xa trong lòng, dương dân trên mi hồng, nhìn thái tử sầu đau, thần tiếp hỏi vì sao, thấy duyên ra kinh thành, chàng thấy gì mà đường vẽ ưu hoài, thấy thiếp gây nỗi lòng, chàng ơi hãy nên tường phân, nhìn xem dáng xuân phai tàn, lòng Gia Du biết bao sầu đau. Gia Du Đà La ơi, nàng là người vợ hiền chung thủy, và nhân từ đức hạnh thật trang nghiêm. Đôi mắt nàng như ánh
sau đêm, vẽ đài cát của một vị công chúa. Nhưng nàng ơi, ta buồn đây là buồn cho nhân thế, cứ mãi đua chen trong vòng danh lợi, chìm đắm sông mê ngập lặng biên luân hồi. Lòng xót thương ta khó đứng yên ngồi, nàng hãy nhìn kia lá hoa tươi tốt, khi buổi thu về rồi héo tàn phai. Thấm thoát thời gian như thể tên bay, sẽ mang theo nét thanh xuân ra đi vĩnh viễn. Ta đã chứng kiến cảnh già nua bệnh chết, ôi có gì đâu trong kiếp sống vô thường. Gia Du Đà La ơi, như ánh mắt em sao sẽ lu mờ theo năm tháng, như suối tóc mơ quyền rồi bạc trắng môi hồng héo dung nhan diễm kiều sẽ tàn. Phai như cánh hoa rơi rụng khi buổi thu tàn, thiếp nghe chàng mà lệ thấm bờ mi, ôi cảnh vô thường sum họp rồi tan. Thái tử chàng ơi, thiếp nghe chàng luân dài mà trong tim nghẹn nghẹn nỗi thương sầu. Dù trần thế có sao dời vật đổi, nhưng tình của chúng mình vẫn thắm mãi với thời gian. Thiếp sẽ ấp ủ tình chàng vào tâm khảm, để muôn đời bóng chàng luôn ở trong tim. Chắc giờ này La Hầu La con của chúng mình đã an lành trong giấc ngủ. Thôi, nàng hãy vào loan phòng mà an nghỉ, để ta ở nơi này mà nghiền ngẫm thế thái nhân tình. Dạ, thiếp mong chàng đừng nên suy tư buồn bã nữa. Chàng hãy giữ gìn long thể mà sống cuộc đời hạnh phúc an vui. Khi thấy chàng buồn, thiếp cũng đau lòng xót dạ. Được rồi, Gia Du Đà La nàng ơi, chỉ có nàng mới thấu hiểu được nỗi lòng của ta. Thưa chàng, thiếp xin được lui bước. Dạ, con trẻ Tất Đạt Đa xin thỉnh an phụ vương, kính chúc phụ vương sống lâu trăm tuổi. Kìa, con yêu quý của ta, hãy đứng lên đi con. Con ơi, con đi dạo ngoài chốn kinh thành, chắc thấy thần dân an cư lạc nghiệp, cảnh thanh bình các nơi đều khải khúc hoàng ca. Sao phụ vương thấy ánh mắt của con chứa đựng nỗi lo lắng sâu xa? Chắc con gặp những chuyện buồn phải không con? Hãy kể lại cho cha đây được tường lãm. Phụ vương ơi, ngoài lê dân có biết bao điều thống khổ, sống cõi dương trần đâu có chỗ nào an. Con thấy một cụ già mang tấm thân tàn, và một người bệnh nằm rên la thê thảm. Con lại thấy một cảnh buồn ảm đạm, người tắt
hơi nằm chết chờ quả thiêu. Ôi thê lương tan tóc cành điều hiu. Con được thấy vẻ trang nghiêm của một người tăng sĩ. Đã bao đêm con trẻ đây nghiệm kỵ, xin phụ vương cho con được xuất gia. Con vào đây thưa hỏi cùng mẹ cha, cho con được ra đi tầm chân ly. Thái tử con ơi, con hãy dừng ngay ý nghĩ. Nếu con quyết chi đi tu thì ở chốn hoàng cung sẽ tràn ngập cảnh thương sâu. Con có thấy không, mái tóc cha nay đã phai màu. Con là người tài ba xuất chúng, cha hy vọng là con sẽ nối nghiệp hoàng gia. Đợi khi nào con bằng tuổi như cha thì lúc đó sẽ đi tu cũng chưa muộn. Con ơi đừng bỏ cha hiu quạnh ở hoàng cung. Nếu con ra đi thì mẹ cha thương nhớ. Ơn hoàng phụ như biển đông khó sanh, đức sinh thành to lớn tờ Thái Sơn. Nhưng phụ vương ơi, lệ ngọc đổ từng cơn, khi con nghĩ chúng sinh còn chìm trong bể khổ. Con ơi nỡ lòng nào con rời xa cha mẹ, bỏ công chúa bơ vơ cùng với đứa con hiền. Cha sẽ cho con tột đinh vương quyền. Cả thần dân trăm họ ở thành Ca Tỳ La về, cùng các quân thần đều quý mến thương con. Nếu mai này con lìa bỏ cung son, ai sẽ lo cho con nơi rừng sâu núi thẳm. Thái tử con ơi, hãy bình tâm suy nghĩ lại, bỏ ý định tu hành đừng rời khỏi hoàng cung. Phụ vương ơi, con cảm nhận ở mẹ cha một tình thương vô hạn. Phụ vương xây cung điện 3 mùa để làm ấm áp thân con. Bao năm trường con sống nơi gác ngọc lầu son. Ôi công ơn của mẹ cha như trời cao biển rộng. Nhưng phụ vương ơi, quy luật trên đời sanh già bệnh chết. Thời gian trôi nhanh như bóng câu ngoài cửa sổ. Con thấy cõi đời như giấc mộng mà thôi. Thái tử Tất Đạt Đa con ơi, tràn ngập tình thương. Khi thấy chúng sanh đang quằn quại cảnh đau sầu, không biết nơi đâu là chân hạnh phúc.
sinh. Không, cha không muốn con rời xa hoàng tộc đâu. Cha nói không được là không được con ơi. Khải bẩm phụ vương, nếu phụ vương muốn con ở nơi hoàng tộc, phụ vương hãy ban cho con 4 điều nguyện ước. 4 điều nguyện ước à? Được, cha đồng ý. Vậy con hãy nói ra đi, cha sẽ cho con ngay lập tức. Muôn tâu phụ vương, điều thứ nhất, con ước phụ vương cho con mạnh hoài không đau bệnh. Điều thứ hai, phụ vương cho con trẻ mãi chẳng già nua. Điều thứ ba, con được sống mãi ở thế gian. Điều thứ tư, cho phiền não khổ đau của con không còn nữa. Trời, con xin 4 điều nguyện ước như vậy sao con? Ôi thôi rồi, không thể được. Ở trên đời ai không già bệnh, tương phùng rồi ly biệt. Dù quốc vương hay thứ dân nghèo, hãy xin điều kiện khác đi con. Cha sẽ cho con toại nguyện, điện ngọc cung son hay vương giả quy quyền. Muôn tâu phụ vương, nếu 4 điều ước phụ vương không cho con được, thì hãy cho con tầm đạo cứu nhân sanh. Dẫu cho con có rời khỏi kinh thành, khi thành chánh hòa, con sẽ trở về thăm hoàng tộc. Con cúi mong phụ vương chấp thuận cho con trẻ đây được toại nguyện. Con ơi, con hãy để cha đây suy nghĩ lại. Còn chuyện xuất gia hôm khác sẽ tính nghe con. Thôi, con hãy trở về nơi chốn cung son. Đừng suy nghĩ để tinh thần được vui vẻ nghe con. Dạ, con ngưỡng mong phụ vương hãy giữ gìn long thể. Giờ con xin được lui bước. Ôi, chắc là thái tử sẽ xuất gia tầm đạo cả, y như lời tiên đoán của đạo sĩ A Tư Đà. Hỡi cung phi mỹ nữ ở hoàng gia, hãy đàn hát lên, hãy đàn hát lên để giữ chân thái tử. Đàn hát lên. Ta đã nghe rồi tiếng thở than, sinh linh nức nở chốn trần gian. Đêm nay ta sẽ xa hoàng tộc, quyết chí mở khai anh đào vàng. Trăng đêm nay soi sáng bước đường ta đi, rời nơi chốn hoàng cung. Phụ vương ơi, chân con bước ngập ngừng, lệ ngọc tuôn đôi dòng. Thương muôn loài lầm than khổ đau, con nào ham lộc cả quyền cao. Tầm đạo màu sáng soi thế gian, đưa nhân sanh thoát qua bờ mê. Thưa chàng, thần thiếp
thần thiếp rất nhớ thương chàng. Kìa, Gia Du Đà La, chắc nàng cũng không an trong giấc điệp. Có việc chi mà nét mặt quá ưu buồn? Chàng ơi, thiếp có nghe chàng định rời cung nôi, dấn thân vào nơi núi thẳm rừng sâu. Thiếp nghe qua mà quá thảm thương sầu. Ôi, chẳng lẽ giấc mơ của thiếp là sự thật? Nàng nằm mơ à? Hãy kể lại cho ta nghe đi hiền thê. Dạ, thiếp xin kể đây. Thiếp mơ thấy có một con bò trắng, ở trên đầu có hạt ngọc sáng long lanh, rồi khoan thai nhẹ bước khỏi kinh thành. Thiếp cố giữ nhưng không sao giữ được. Giấc mộng thứ hai, thiếp thấy bốn vị thiên dương phong quang rạng ngời nơi thành Ca Tỳ La về. Rồi bỗng đâu trên cửa thành mọc lên cây cờ tuyết đẹp, trời đổ mưa qua nhạc trôi vang lần. Giấc mộng thứ ba, thiếp nghe tiếng hải hùng, trên không trung có tiếng hô to giờ đã đến. Thiếp vội tìm chàng nhưng chẳng thấy chàng đâu. Chiếc hoa trăm cài trên tóc em biến thành tro, còn chuỗi ngọc của chàng đeo biến thành con rắn. Ôi những giấc mơ thật là khiếp sợ, tình cơn mơ mà lòng thiếp vẫn ưu sầu. Chàng ơi, lòng thiếp luôn lo sợ, sợ mai này chàng sẽ xuất gia. Vợ thương chồng, con trẻ khóc đòi cha. Đừng bỏ thiếp một mình nghe thái tử. Gia Du Đà La nàng ơi, cuộc đời này khác chi tuồng ảo mộng. Thương muôn loài còn sống trong cảnh đau điên. Nếu mai này ta có xuất gia, mong nàng hiểu cho ta vì tình yêu nhân loài. Tình của nàng sẽ luôn tươi thắm mãi, vì đã hòa vào trong tình của muôn loài. Nàng hãy tin tưởng ngày mai tươi đẹp, giấc mộng ảo quyền rồi sẽ tiêu tan. Ta đi tìm ánh đạo vàng sáng soi nhân thế, mong nàng hiểu cho ta. Không chàng ơi, nếu mai này chàng rời khỏi hoàng cung, thì Gia Du Đà La đêm ngày thương nhớ. Dù thiếp sống nơi lầu son gác tía
Gia Du Đà La ơi, đôi mắt ta đã nhìn thấy những cảnh khổ sầu của nhân loại. Tai ta đã nghe những tiếng nức nở của nhân sinh. Vì thế ta mới hy sinh tất cả để đi tìm phương thuốc cứu khổ cho muôn loài. Thôi, nàng hãy vào loan phòng ngủ tiếp đi nhé. Ta chúc nàng an lành trong giấc điệp. Dạ. Đêm vắng canh dài nàng ngủ say, nhìn em lần cuối để chia tay. Hầu lá con hỡi chờ cha nhé, hẹn buổi tương phùng đào sáng khai. Đêm nay ta sẽ rời hoàng tộc, áo vương quyền xin gửi lại hoàng cung. Buổi ra đi ta lập chí đại hùng, để không lưu luyến trên bước đường tầm đạo. Nhưng phụ vương ơi, một bước lê chân, nửa bước ngừng, đôi dòng châu ngọc chảy rưng rưng. Tạm biệt phụ vương cùng mẫu hậu, giả từ vợ đẹp với con cưng. Hỡi nhân loại, hỡi phụ vương và mẫu hậu, hiền thế và con trẻ, xin hãy gắng chịu sự chia ly này cho đến ngày Tất Đạt Đa tìm ra ánh đạo. Xin tạm biệt. Này Sa Nặc, Sa Nặc, ngươi hãy mau thức dậy và mang con ngựa kiền trắc đến đây cho ta. Trời, thái tử, giữa đêm khuya giá lạnh mà thái tử định đi đâu vậy? Thưa thái tử. Sa Nặc ơi, hãy cùng ta đi nhanh lên, ra khỏi thành, rồi ta sẽ nói cho ngươi hiểu. Tâu dân. Chàng ơi, thái tử, chàng đâu rồi? Thái tử, chàng đã đi rồi. Tất Đạt Đa chàng ơi, thiếp đã biết chàng sẽ ra đi tầm chân ly. Thiếp đã nhờ Sa Nặc chuẩn bị sẵn yên cương, nhưng vợ xa chồng sao khỏi nhớ thương. Chàng có biết không, cõi lòng của thiếp đây tan nát. Gió lạnh ơi, xin ngươi đừng len lỏi vào tim ta nữa. Và trăng ơi, hãy sáng soi cho thái tử Tất Đạt Đa trên vạn bước đăng trình. Thiếp sẽ hy sinh hạnh phúc của riêng mình để cho chàng yên tâm mà tầm chân ly, không vương vấn buộc ràng trong buổi chia tay. Thiếp nguyện giữ một lòng chung thủy sắc son,
chờ đợi ngày chàng tìm ra anh đào. Thiếp sẽ nhủ khuyên phụ vương và mẫu hầu nuôi dạy con thơ sớm được nên người. Thiếp sẽ cầu nguyện cho chàng được nhiều sức khỏe và sớm đạt thành chánh quả cứu nhân sinh. Đợi ngày ánh đạo quang minh sáng soi nhân thế, thiếp có lòng ước mong. Này Sa Nặc, hãy dừng ngựa lại. Chúng ta đã vượt qua sông Anoma rồi. Ngươi hãy ngồi nghỉ đi nhé, rồi đợi ta trong giây lát. Dạ. Trời! Thái tử đã cắt mái tóc của ngài rồi. Sa Nặc ơi, ta muốn cắt đi lòng luyến ái. Đây chiếc áo nhung bào và mớ tóc của ta. Ngươi hãy mau về mà tâu lại với mẹ cha rằng Thái tử Tất Đạt Đa đã xuất gia tầm đao ca. Thái tử ơi, trong lớp màn sương ánh trăng vàng soi chiếu, rừng núi bao la như chứng kiến giờ phút Tất Đạt Đa xuất gia tầm đạo ca, bỏ lại sau lưng một cuộc sống huy hoàng. Bỏ vợ đẹp con xinh với chiếc ngai vàng. Thái tử ơi, ngài đã ở nơi lầu son gác tia, nay phải dặm trường trên vàng nẻo sơn lâm. Rồi những buổi đêm về sương gió lạnh căm, ai sẽ hầu hạ bên chân thái tử? Vậy hạ thần cũng xin được dặm trường sương gió, để sớm chia bao nỗi nhọc nhằn. Không được đâu Sa Nặc ơi. Vì sao vậy thưa thái tử? Sa Nặc, Sa Nặc ơi, ta biết ngươi là người nhân hậu, luôn trung thành và lo lắng cho ta. Nhưng ngươi hãy mau về tâu lại vua cha và nhắn lời ta với công chúa. Ta không phải vô tâm mà quên đi bổn phận, vì thương nhân sinh còn lạc lối chốn mê mờ. Thái tử ơi, ngựa kiện trắc còn buồn khi tạm biệt, huống chi thần sao khỏi lệ xa. Lặng nhìn rừng núi bao la, đảo đời hai nẻo cách xa muôn trùng. Thôi, ngươi chớ nên lưu luyến nữa, mà hãy mau phản hồi thành nội.
Rồi sẽ có một ngày ta trở lại hoàng gia. Hãy đi đi, người hầu cận thân thiết của ta. Hẹn gặp ngươi sau ngày ta thành chánh quả. Đi đi xa nặc. Dạ, xin tạm biệt thái tử. Cầu cho ngài sớm tròn ước nguyện. Sa Nặc đã đi khuất dạng trong lớp màn sương. Ta hãy đi tìm nơi để tham thiền nhập định. Nhưng hình như có bóng người đi đến, mặc chiếc áo vàng, nhưng sau tay lại cầm cung tên. Thưa ngài, ngài là thợ săn hay là một tăng sĩ? Dạ thưa, tôi là một thợ săn. Ngài là một thợ săn? Vậy tại sao ngài khoác lên mình chiếc áo của người tăng sĩ? Thưa ngài, vì ngài không biết muốn ra tay giết lũ thú rừng, khoác lên mình chiếc áo nhà tu thì sẽ đi săn được dễ dàng. Chúng lầm tó tưởng tôi là người hiền hậu, đến gần tôi thì bị mũi tên này mặc áo nhà tu để lường gạt thú rừng. Chớ thật tình tôi nào biết tu chi. Ngài ơi, xin ngài đừng làm như vậy, rộng lòng thương mà thứ tha cho muôn loài. Nếu mình sống mà muôn loài phải chết thì cuộc đời này là bể tan thương. Ngài ơi, vì gia cảnh tôi nghèo nên đành giết chung để mà đuổi thân. Phải chi tôi là kẻ sang giàu thì đâu nỡ nào sát hại sinh linh. Đây, chiếc áo của ta đang mặc, ngài có thể lấy nó để đổi ra vàng bạc, hầu tìm cho mình một cuộc sống hiền lương nhân ái. Hãy đổi cho ta chiếc áo của thầy tu mà ngươi đang mặc, để ta làm một vị sa môn đi tìm chân lý. Ồ, thật là tốt, thật là tốt. Tôi xin đổi ngay. Tôi cảm ơn ngài và xin hứa sẽ nghe lời ngài chỉ dạy. Và bây giờ xin chào ngài. Sau khi khoác lên mình một chiếc áo nhà tu, thái tử mới lần bước ra đi tìm chân lý. Ngài đã đến gặp nhiều vị danh sư như Kalama và Quốc Đầu Lam Phất. Ngài đã trải tâm thân vàng, xa chi mà sương gió dẫm ngàn sơn khê. Thương người trong biển trần mê, phát tâm mà dẫn dắt người về chân như. Cảm thương cho đấng đại từ, tuyết sương mà phủ trắng trên người chân tu. Một mình trên bước dẫn du, tâm ngài mà tự tại mặc dù gian lao. Chập trùng núi thẳm non cao,
nơi rừng núi bơ vơ, xác thân mà như thể trăng mờ sương rơi. Ngài lắng ngã gục người ơi, duyên mai mà có được một người cứu nguy. Ôi thương thương đức từ bi. Ôi mạnh hơi tàn như lá sắp xa cành, bao năm tháng tu hành ngồi khổ hạnh nơi đây, vì bỏ ngủ quên ăn hầu đè nén dục tâm, nay thân thể hao mòn giữa nơi chốn sơn lâm. Giờ ta đã bình tâm sửa lại pháp tu hành, thân thể khi mạnh lành trí huệ mới bừng khai. Sông Ni Liên thuyền đã cùng ta bầu bạn, suốt sau năm khổ hạnh ở nơi này. Ủa, sao lạ kìa? Hình như có người đang nằm bất tỉnh nơi núi rừng quang vô tĩnh mịch. Mà sao có một người thân hình tiều tụy và đang ngã gục, mình hãy mau cứu sống mà người. Sẵn trong bình có sữa tình anh, ngài ơi mau uống cạn những giọt sữa tươi, mong cứu sống được ngài. Người đã cứu sống ta phải không? Dạ thưa ngài, vừa rồi con thấy ngài ngất xỉu nên con đã cho ngài uống mấy giọt sữa. Giờ thấy ngài tỉnh lại, con mừng quá ngài ơi. Đa tạ người đã cứu sống ta. Và người là ai vậy? Dạ thưa ngài, con tên là Sujata, là cô gái chân cừu nơi rừng sâu núi thẳm. Những tháng năm dài nhọc nhằn vất vả, mang thân phận thấp hèn thuộc giai cấp hạ tiện ngài ơi. Hỡi này Sujata, người chẳng nên bận tâm, đừng phân biệt sang hèn. Không có giai cấp trong dòng máu cùng đỏ.
tu khổ hạnh, để tìm ra chân lý nhiệm màu. Vì thương chúng sanh ta chịu khổ cùng cam lòng. Ôi cao quý biết bao, một tấm lòng từ bi cao cả. Vì thương chúng sanh mà phải dầm sương dãi nắng, nơi rừng sâu núi thẳm, mong tìm ra chân lý để cứu độ muôn loài. Dạ thưa Ngài, bây giờ con xin phép Ngài để con lui bước. Xin cảm ơn người. Vì quá nóng lòng tìm ra chân lý mà ta bỏ ngủ quên ăn, nên hình hài tiều tụy. Vậy ta nên chọn con đường trung đạo, không nên ép xác cũng như không dung dưỡng xác thân này. Coi như thế, ta mới tiến nhanh trên đường tìm chân lý. Ta đã chọn con đường trung đạo để tu hành. Nếu như ta tu thành chánh quả, thì bình bát này hãy trôi ngược dòng sông. Ồ, bình bát đã trôi ngược dòng sông. Ta ngồi dưới cội bồ đề này để tham thiền nhập định. Và ngày nào ta tu hành chưa đắc đạo, thì ta thệ nguyện không bao giờ ta đứng lên khỏi cội bồ đề này. Bây giờ chỉ còn mình ta tu tinh dưới cõi bồ đề. 5 người đồng tu bỏ ta đi rồi, vì cưỡi ta thôi tâm tu hành. Ơi kiều trần như người đâu hay biết thân tứ đại đây, chúng là nguyên nhân và khổ bệnh đau, nên ta nỡ nào làm khổ thân thêm. Tuy xác thân ta vốn là duyên già, nhưng cũng nhờ xác thân để tìm ra chân lý giải thoát luân hồi. Vì thân và tâm không thể tách xa rời. Nhớ năm xưa ta vừa lên 9 tuổi, đã ngồi thiền thấy an lạc thân tâm. Vậy tại sao ta mãi nương theo truyền thống sử kinh? Tại sao ta sợ hãi những an lạc do nơi thiền định, khi những an lạc sẽ giúp ta mau giác ngộ và sớm tìm ra chân lý nhiệm màu.
trung đạo, ăn ngủ bình thường cho khỏe mạnh thân tâm. Giảng pháp trên đời duyên diệt duyên sinh, nên thật tướng của giảng hữu là vô thường vô ngã. Nếu ta muốn vượt ra ngoài đau khổ thì sớm ngộ ra thực tánh của vô ngã vô thường. Chấp tịnh chấp nhân, luận không luận có, do khuôn khổ hẹp hòi của tâm thức tạo nên. Nếu như ta giữ tròn tâm chánh niệm thì cánh cửa đạo màu sẽ được mở khai. Này Sa môn Tất Đạt Ta, như chúng ta đây là những bóng đêm dài vô tận, luôn phủ lên đầu chúng sanh những đêm tối si mê, gieo rắc những tâm sân hận ngất trời và lòng tham vô bờ bến. Vậy ngươi đừng mong mà độ hết được chúng sanh. Vậy ta khuyên ngươi hãy dừng tu lại đi, đừng nên điên cuồng ảo mộng. Hãy nhường lại cho ta thống trị cả thế gian. Ta biết nhà ngươi là người ở trong hoàng tộc, cuộc sống ấm êm sao lại đến nơi đây, nơi núi rừng lạnh lẽo hoang sơ. Sao ngươi lại giải khờ mà chịu cảnh bơ vơ? Làm một sa môn phải chịu nhiều khổ cực, nhưng được làm vua thì sung sướng biết bao. Bình minh xua tâm tối, trí huệ thắng vô minh. Hỡi ma vương, các ngươi là hiện thân của những ngọn lửa tham dục, những tội ác của ganh ghét, sân hận và những hành động sai lầm do tâm tối si mê. Các ngươi đừng mong làm tâm ta rung động. Ta quyết tìm ra chân lý để soi sáng khắp thế gian. Ta sẽ rưới vào tâm của chúng sanh những giọt nước từ bi, để dập tắt đi lòng sân hận, tâm hỷ xả dĩ tha, để làm cạn khô lòng tham lam ích kỷ, và khai mở trí huệ như mặt trời, để xua tan những bóng đêm si mê tâm tối. Các ngươi hãy đi đi, và đừng bao giờ biến hiện đến đây nữa. Lòng ta đang sôi sục nhân trào cầm tức, ngươi hãy xem tài phép của ta đi. Chạy chạy! Chàng ơi, thái tử chàng ơi, em đã tìm chàng khắp chân trời góc biển, giờ gặp
chàng. Em mừng quá chàng ơi. Chàng có biết không, khi sang tình sương em vừa tình giấc, thì hay tin chàng đã cắt ngay ly gia. Ở ngoài thềm trời nhỏ giọt mưa xa, trong khuê cát em nhạt nhòa suối lệ. Chàng ơi, em nhớ thương chàng tha thiết. Đêm từng đêm em da diết đợi mong. Lòng chưa đừng nói ưu sầu, tìm anh khắp cả kinh thành. Nhưng hỡi anh sao đoán đành để mối tình ly tan. Giờ gặp lại nhau em vui sướng ở trong lòng. Anh biết không, con của mình giờ đã lớn khôn, luôn nhớ cha đêm ngày khóc than. Nên em đến đây khuyên chàng hãy quay về. Nơi này gió sương sao lạnh lẽo quá chàng ơi. Nhìn người yêu mà lòng da du buốt nghẹn. Bấy lâu nay chắc chàng khổ đau nhiều. Sương lạnh chàng ơi hỡi, hãy ngã tựa vào lòng em. Hãy xa ta ra hỡi bóng ma giả tạo. Ngươi tưởng giả công chúa, rồi ngươi sẽ gạt được ta sao? Công chúa dịu hiền, phẩm hạnh vốn thanh cao. Nàng đã hy sinh hạnh phúc mình để cho ta yên lòng mà tầm đạo. Tất Đạt Đa chàng ơi, em biết chàng không tin và không còn yêu em nữa, nên chàng mới đuổi xô buông lời nhục mà ôi đớn đau thay cho thân phận nhan hồng. Bạn chốn loan phòng, chàng ơi ánh trăng sầu còn có gió mây bầu ban. Khi rừng núi buồn nhưng còn lá để reo vui, còn thiếp buồn chỉ có một mình thôi. Dỗ giấc con thơ rồi thiếp ngồi than khóc, khóc vì nhớ chàng một mình nơi diễn xứ, khóc vì thương con không biết mặt cha hiền.
Bể tình ái sinh ra sầu bi khổ ưu não, là nguyên nhân chìm đắm biển luân hồi. Bởi mê si nên chịu kiếp lạc loài, dây quan trái trói người trong cõi tục. Ta đã vượt ra ngoài ngũ dục, mở từ tâm thương khắp chúng sinh, quyết tìm ra ánh đạo quang minh, để dẫn dắt muôn loài qua biển khổ. Hãy đi đi hỡi này ma nữ, ngươi đừng mong khuyên dụ được ta. Chàng ơi, chàng ơi chàng, có phải chàng đến từ non bồng nước nhược, hay tận chốn thiên cung? Mà sao tiếp nhìn thấy chàng thật là trang nghiêm xinh đẹp. Chàng ơi, thiếp thấy rạo rực trong lòng, và sống tình lao sao. Em ước ao đôi mình sẽ cùng nhau ân ái. Chàng ơi, hãy mở mắt nhìn một sắc đẹp kiêu sa. Này ánh mắt bờ môi má hồng thắm tươi, kìa dần trăng soi bóng hình lá lời. Em trao anh trọn tình yêu dạt dào như biển cả. Những lượng sống tình ngập tràn khắp cả châu thơ. Chàng ơi, đem cô tịch nơi núi rừng, lửa yêu đương đang rực cháy. Vậy hãy cùng em ôm ấp mặn nồng cho tình ngất ngây. Hỡi này ma nữ kia ơi, ngươi chính là sự hiện thân của sắc dục, của những niềm đam mê trụy lạc trên đời, là mầm móng của tội ác loạn luân,
những ngọn sóng dục của các ngươi từ xưa đến nay đã cuốn trôi muôn loài trong bể tục. Vì mê si tâm tối nên các ngươi không nhận biết được xác thân tứ đại này quyển giả. Nó như một cái thành được xây dựng bằng xương cốt, tô phết bằng máu thịt, để chất chứa biết bao nhơ nhớp. Và thân tứ đại này sẽ già, bệnh, chết. Thôi hãy tan biến đi hỡi bóng ma sắc dục. Ngươi đừng mong khuyến dụ được ta. Sau khi chiến thắng được ngoại ma và nội ma hiện lên từ tâm thức, Sa môn Tất Đạt Đa tiếp tục dùng chánh niệm để chiếu soi. Ngài đã ngộ được nguyên lý duyên sinh duyên diệt, cũng như nguyên lý vô ngã vô thường của vũ trụ vạn hữu. Ngài thấy rằng muốn vượt mọi khổ đau của thân thể và tâm thể thì phải chứng nhập được thật tánh của vô thường vô ngã. Nếu không ngộ được thực tánh vô thường vô ngã của vạn pháp thì sẽ có những tà kiến, ngã chấp sai lầm, chấp có, chấp không, chấp thiện, chấp ác. Những phạm trù của ngã chấp nhị nguyên, năng sở đều do tâm thức của ta biến hiện, cũng như những tập khí đã gieo từ trong lũy kiếp. Chúng tạo ra những ảo giác sai lầm, rồi dẫn dắt ta tạo biết bao duyên nghiệp, rồi phải chịu sanh tử luân hồi trong 3 cõi 6 đường. Khi mặt trời trí tuệ bừng khai, đánh tan mọi vô minh u ám, Thái tử đã chứng được túc mạng minh vào cuối canh 1. Ngài đã thấy rõ tất cả đời sống của Ngài đã trải qua trong quá khứ. Vào cuối canh 2, Ngài đã chứng được thiên nhãn minh, thấy rõ nhân quả nghiệp báo luân hồi của tất cả chúng sanh. Và vào cuối canh 3, Ngài đã chứng được lậu tận minh, thấy rõ tất cả phiền não, trần cấu nhiễm ô của bản thân đã được chuyển hóa trọn vẹn. Lúc ấy, sao mai đã mọc lên, thì Ngài cũng viên thành đạo quả. Hiệu của Ngài là Thích Ca Mâu Ni Phật. Xuyên qua nhiều kiếp sống trong vòng luân hồi khổ ải, ta đã thênh thang đi mài, ta đã đi tìm mãi mà không gặp người thợ cất ngôi nhà sanh tử. Lặp đi lặp lại trải qua trong nhiều kiếp sống quả thật quá phiền. Này hỡi người thợ kia ơi, ta đã nhìn thấy ngươi rồi. Từ đây ngươi không còn cất nhà cho ta nữa, vì tất cả sườn nhà đã bị phá tan. Cây đòn dông dựng lên cũng bị gãy ngang, thì làm sao ngươi xây được ngôi nhà sanh tử. Ta đã dứt đi mọi ái dục và chứng quả vô sanh bất diệt ở trên đời.
xây nhà kia ơi. Tên của ngươi là Vô Minh, tên của ngươi là Ám Muội. Vì ngươi thiếu đi sự sáng suốt trong thanh tịnh, nên mãi luân hồi trong biển trầm luân. Ta đã làm chủ được ngươi, vì tâm ta luôn thức tình. Trong từng phút từng giây tâm không mê nhiễm, thì sẽ đoạn ly mọi phiền não ưu sầu. Lạ thay, trong tất cả mọi chúng sanh đều sẵn có hạt giống trí tuệ và giác ngộ, vậy mà cứ ngục lặng hoài trong sanh tử khổ đau. Thật đáng thương, thật đáng thương thay, chúng sanh cứ mãi luân hồi đường mê. Ta đã nhận lời của vua trời Đế Thích, chuyển pháp luân để cứu độ chúng sanh. Đây cũng là hạnh nguyện của ta, tuy chúng sanh còn vô minh tâm tối, nhưng tất cả chúng sanh đều có Phật tánh. Ta sẽ dùng nhiều phương tiện để chỉ cho chúng sanh biết được Phật tánh của chính mình. Ta là Phật đã thành, chúng sanh là Phật sẽ thành. Ngàn hoa đua nở trên cành, chim ca liễu lo. Mừng Thế Tôn tìm ra ánh quang minh, sáng soi muôn loài thoát dòng khổ đau. Năm anh em kiều trần như quy y cùng Thế Tôn, công phu thiền quán tâm, thanh tu bừng trí khai qua bờ mê. Cùng tiếp bước Đức Như Lai mở khai đạo màu, nguồn chân lý đã thâm sâu trong tâm mọi người, quyết chí lo cứu độ, lập tăng đoàn trang nghiêm, khuyên người tu giải thoát, mau tìm về chân như. Cùng với Đức Thế Tôn về nơi kinh thành, hầu thuyết pháp giúp người thân ở trong dương triều. Sao thang ngài cách xa, ngài mới vui, ngài đoạn diêm. Kìa, Thái tử Tất Đạt Đa, con của ta. Phụ vương, Con ơi, lòng cha luôn thương nhớ, ngồi trên ngai vàng mà nuốt sầu khổ vào tim. Con đi tu cha trong đời ngày đêm,
giờ gặp lại cha vui mừng khôn xiết. Thưa phụ vương, con ra đi là để tìm ra chân lý, hầu cứu muôn loài thoát bể trầm luân. Và hôm nay con đã trở về. Phụ vương ơi, hãy vui lên đi, để mừng cho con đã tìm ra chánh đạo. Con đã tìm ra chánh đạo à? Như vậy thật là vinh hạnh cho dòng họ Thích Ca của ta. Nhưng con ơi, cha nghẹn ngào trong tim khi thấy con và hàng chúng tăng bộ hoàng y bước đi trên đường, đôi chân trần tay ôm bình bát vào thôn nghèo thỏ trai. Ôi xót xa khi cha là quật vương, thôi trở về cuộc sống giàu sang đầy đủ uy quyền, cha sẽ cho con làm vua. Mong phụ hoàng thương con, nay con đã theo hạnh Phật xưa, trao kho báu cho nhân loài. Vì tình nhân sinh không luận hèn sang, bình đẳng từ bi thương muôn loài, còn đang đắm chìm luôn buộc ràng danh lời tình. Khắc sĩ trang nghiêm với tình thiền, ngày đêm luôn tinh tâm hướng về giải thoát, nên đi khắc thực cho lòng thanh cao, không phân sang hèn, sống đời vô ngã vị tha. Này La Hầu La con ơi, con có thấy không, vị sa môn mặc chiếc áo vàng, vị đó chính là cha của con đó. Cha con có một của báu quý nhất trên đời, vậy con hãy lại đó ra mắt cha và xin của báu đi con. Mẹ, cha của con đó hả mẹ? Để con lại gặp cha con nha mẹ. Ông nội, cha, cha. Con La Hầu La. Cha ơi cha thương yêu, con nhìn cha lòng con thương mến. Cha hãy cho con xin một gia tài kho báu của cha, rồi sau này cha sẽ cho con theo ta xuất gia tu hành. Giờ quay về Quảng Tung, chắc mẹ con đang đợi ta về. Kìa, Tất Đạt Đa, con yêu quý của mẹ. Dạ, thần thiếp xin kính chào Thái tử Tất Đạt Đa. Thưa chàng, thiếp rất nhớ thương chàng. Dạ, con kính chào mẫu hậu, chào hiền thê Gia Du Đà La. Thưa phụ vương, thưa mẫu hậu, hiền thê và con trẻ. Đúng như lời nguyện hứa, hôm nay con đã về hoàng cung cùng với tăng đoàn thanh tịnh. Vậy hãy dơi đi dòng lễ để mừng vui ngày đoàn tụ. Đúng rồi, hôm nay chính là ngày vui đoàn tụ.
cách xa bao ngày qua, giờ mừng vui thấy con trở về, rạng ngời ánh lên hào quang. Thật trang nghiêm đức hạnh từ bi, thanh tịnh an lành, như cành hoa sen tỏa hương trên trần gian. Thiếp tin rằng vàng đây đã tu, thành bậc Như Lai sáng khai đạo màu linh, tăng đoàn ngày đêm tinh tu, về chân như thoát qua luân hồi. Nghe trong lòng thiếp đầy mừng vui, bao tháng năm đời chờ, nay thỏa lòng ước mong. Đúng như vậy đó Ái hậu và công chúa. Thái tử Tất Đạt Đa đã tu thành chánh quả, được mọi người khắp nơi gọi là Đức Thế Tôn. Vậy chúng ta phải kính trọng và đảnh lễ Đức Thế Tôn mới phải. Dạ thưa phụ vương, phàm sở hữu tướng giai thị hư vọng, tất cả vạn pháp trên đời đều không thật có. Thấy đó rồi không, lúc còn khi mất, như điểm chớp giữa hư không, như bọt nước mây bèo. Cũng như xác thân ta là do duyên hợp của đất, nước, gió, lửa. Nhưng vì xác thân tứ đại này vốn vô thường không thật có, luôn thay đổi sinh diệt, nay còn mai mất, lúc mạnh khỏe, khi bệnh đau. Dạ thưa phụ vương, tâm thức của ta cũng vô thường sinh diệt, khi thì vui buồn, lúc lại ghét thương. Do tâm niệm cứ sinh diệt miên man bất tận, nên mới gây ra khổ sầu, tạo tác nghiệp duyên. Thân khẩu ý tạo ra thập ác, rồi luân hồi trong ba cõi sáu đường. Nếu chúng ta biết tĩnh tâm giác ngộ, thấy thân và tâm thức này không thật có, là mộng quyển, là vô ngã vô thường, nên không chạy theo trần cảnh, không còn ngã chấp. Vì thế được an vui tự tại, giải thoát trần lao. Phụ vương ơi, hãy làm các việc thiện, không làm tất cả các việc ác, giữ tâm ý cho thanh tịnh. Đó là lời mà các đức Phật đều dạy như thế, thưa phụ vương. Trẫm nghe Thế Tôn luận giải mà tâm trẫm đã bừng tỉnh, giác ngộ cuộc đời là quyển giả phù du. Tâm được an vui thanh thản, không còn lo lắng sầu đau nữa. Muôn tâu, còn thiếp cảm thấy như vừa uống được những giọt đề hồ, mát mẻ thân tâm. Những lời vàng ý ngọc của Thế Tôn đã làm thiếp tỉnh giấc mộng rồi. Đại vương ơi, thiếp mừng quá. Thưa Ngài, từ đây thiếp sẽ chuyên tâm tu niệm, xả bỏ những tâm niệm vui buồn, thương ghét mà tìm về bến giác, giải thoát tự sinh. Còn con nữa, con sẽ theo Thế Tôn về Tịnh Xá để tu học. Con chỉ xin kho báu của Ngài mà thôi. Cháu yêu quý của ông
cháu cũng định đi tu nữa sao? Dạ. Dạ thưa phụ vương, được xuất gia tu hành là duyên lành và hạnh phúc. Không có niềm vui nào bằng sự an tịnh của thân, khẩu, ý. Không có hạnh phúc nào bằng sự dấn thân phục vụ quần sinh, thưa phụ vương. Đức Phật đã ở lại hoàng cung một thời gian để thuyết pháp độ người thân trong hoàng tộc. Sau đó, Ngài cùng chúng tăng tiếp tục dân du, hoằng khai chánh pháp, cứu độ chúng sinh. Đức Phật đã đem ánh đạo vàng sáng soi mà khắp cõi, lấp đàn vô minh, từ bi thương cả chúng sinh. Thế Tôn dân bước dặm trình tháng năm, truyền trao giáo lý cao thâm. Hoàng dương mà chánh pháp đoạn mầm tử sanh, nơi nơi đều hưởng phước lành. Người người mà ngộ pháp tu hành cao siêu, tăng đoàn thanh tịnh với điều lo tu mà giải thoát, dắt diệu cùng nhau sớm lìa bể khổ trần lao. Mở khai trí huệ, đường màu từ bi, quyết lòng mở ách mê si. Chúng sanh mà giải thoát, đoạn ly nghiệp trần. Bao năm ban rải pháp lành, dùng nhiều phương tiện chỉ rành đường tu. 49 năm hoằng hóa dân du, độ người vô số, đắc nên đạo vàng. 80 tuổi nhập niết bàn, đời đời Phật pháp trần gian lưu truyền. Chúng con trên khắp mọi miền, nguyện tu theo Phật thoát luân hồi trầm luân, nương về ánh đạo từ bi